we can be born all over again. Very ghostly. So it's another just ignore it. I want to wash my hair. Can you tell me to eat this? Brain. What? Back arm. That's fine. I just surgery this morning. Các bạn ơi, hiện tại tôi hôm nay tôi muốn nói về âm nhạc. Tôi chơi piano, tôi tập piano. Tôi muốn chơi tốt hơn. Tôi tôi đã hoàn thành Simply Piano up. Khi tôi chơi một mình, tôi không có nhiều động lực nên tôi thay giáo viên. Tôi chơi rồi với ba giáo viên. Nhưng tôi không nghĩ họ giáo viên rất tốt. Tôi nghĩ họ không giúp nhiều. Có lẽ tôi cần họ tham thời gian. Tôi không biết nhưng thường xuyên tôi cảm thấy ngại giáo viên rất tốt. Tôi sẽ nói nhiều hơn trong tương lai. Tạm biệt.